phụ nữ thay đổi số phận. 1. Trong xã hội này, không có ai mãi mãi là chỗ dựa an toàn của bạn. MC Từ Lỗi, người Trung Quốc, người vẫn được mệnh danh là gia sư tình yêu, có một câu nói muốn nhắn gửi đến những người phụ nữ. Có bạn, cuộc đời tôi như có tất cả. Không có bạn, thế giới của tôi vẫn tràn ngập sắc màu. Phụ nữ nên nhớ, trên thế giới này không có ai mãi mãi là bến độ an toàn của bạn. Tự bản thân trở thành mái hiên vững chãi của mình, như vậy mới không sợ mưa gió, mãi mãi không bao giờ sợ bị mất đi. 2. Việc trước hết cần làm là kiểm soát cảm xúc của bản thân, rồi mới giải quyết những vấn đề khác. Cuộc sống vốn dĩ đã rất mệt mỏi rồi, đừng khiến cho bản thân mình thêm phần không vui, đa sầu, đa cảm. Nước mắt ngắn dài cũng chẳng khiến người khác bận lòng đâu. Cũng đừng hở một tí là tức giận. Trong cuộc sống này chẳng ai ưa người tính khí nóng nảy, luôn than thân trách phận, tràn đầy nỗi ấm ức. Đời người ai cũng không tránh khỏi quy luật được mất. Đừng vì thất bại nhất thời mà nhục chí. Có được nụ cười sau cùng mới là nụ cười đẹp nhất. 3. Bạn có thể chưa thành công nhưng không thể không trưởng thành. Cho dù bạn là người có tính cách kiên cường hay yếu đuối, thì những khó khăn và thử thách cũng vẫn sẽ luôn đeo bám bạn. Đừng nên trốn chạy những khó khăn và thử thách mà cuộc sống đem lại. Có như vậy mới có thể rèn luyện được ý chí kiên cường. Kiên cường rồi mới tạo nên thành tích. Nên nhớ, phải luôn kiên trì cho dù kết quả cuối cùng không làm bạn hài lòng. Bởi ít nhất chúng ta cũng đã thất bại một cách thông dong, không hổ thẹn với lòng mình. 4. Không đuổi kịp ngựa thì đừng đuổi, chi bằng trồng một bãi cỏ non. Trên thế giới này không có hứng thú nào là mãi mãi. Chỉ có lòng người nói thay đổi là lập tức có thể đổi thay. Vì thế, mỗi người hãy nên nỗ lực chỉnh đốn, hoàn thiện bản thân, làm phong phú bản thân hơn nữa. Khi bạn trở nên ngày càng tốt hơn, hoài bão của bạn cũng càng ngày càng lớn, sức hút của bạn cũng không ngừng tăng lên và cơ hội phát triển sẽ ngày càng rộng mở. 5. Nếu như bạn thực sự không thể mở lòng, chi bằng kết nó thành một đóa hoa. Bởi người luôn tràn ngập tâm sự, đặc biệt là những người phụ nữ trọng tình cảm. Có một số người nói thay đổi là thay đổi nhanh đến chóng mặt. Có một số cuộc tình vừa ngọt ngào đó bỗng chốc đã nhạt phai. Nếu như thật sự không dễ gì buông bỏ, vậy thì hoài niệm nhiều hơn những mặt tốt của đối phương, làm vơi đi những oán hận trong lòng. Không còn sự oán trách, cũng sẽ không còn giận hờn. Như vậy vết thương lòng sẽ nhanh lành, không còn để lại vết sẹo của sự tổn thương. Thời gian sẽ giúp cho mọi chuyện đã qua trở thành hoài niệm. Chúng ta hãy lưu giữ những ký ức đó lại trong quá khứ. 6. Người biết ngăn chặn tổn thất kịp thời là người sống biết nhìn xa, trông rộng. Giáo sư Dịch Trung Thiên, người Trung Quốc từng nói: đời người nếu mất phương hướng, biết dừng lại đã là sự tiến bộ. Khi bạn phát hiện mình đã yêu nhầm người, hoặc khi bạn nhìn thấu chân tướng thực sự của người khác, không biết người khác đã gây ra bao nhiêu tổn thương cho bạn, dừng lại chính là cách tốt nhất. Có lúc buông tay người khác chính là tự giải cứu chính mình. 7. Không cần ngưỡng mộ người khác, bởi vì chính bạn cũng là cảnh đẹp.
Đừng bao giờ ngưỡng mộ người khác có dung mạo xinh đẹp. Có thể nội tâm của bạn lương thiện hơn họ rất nhiều. Đừng bao giờ ngưỡng mộ sự giàu có của người khác. Có thể bạn có đôi tay nhanh nhẹn hơn họ rất nhiều. Và đừng bao giờ ngưỡng mộ năng lực của người khác, bởi vì có thể nhân phẩm của bạn đáng tin hơn họ rất nhiều. Giữa người với người, đừng bao giờ tìm cách so sánh. Học hỏi cái tốt của người khác, vứt bỏ khuyết điểm của bản thân. Như vậy mới là điều mà chúng ta nên làm. 8. Đời người không có nếu như, chỉ có hậu quả và kết quả. Bất luận là đàn ông hay phụ nữ đều cần phải ghi nhớ. Đừng bao giờ cứ mãi nghĩ đến giá như. Những chuyện đã qua đi không bao giờ quay lại được, cho dù là tình cảm hay tuổi trẻ. Đừng chọn cách lẩn trốn vào những lúc cần chúng ta phấn đấu. Cũng đừng tùy tiện vô tâm những lúc cần chúng ta trân trọng. Sống trên đời, thái độ của bạn đối với cuộc sống như thế nào sẽ quyết định tình trạng cuộc sống của bạn như thế đó.